Under with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tam thinh, ý thức pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, đến duyên nhiều pháp luân giáo giáo ngã môn, như á liêu chẳng tư vì cô đạt lạc tập chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sarantua Suche Doye, Alagadi Samyam Samputosye. Nam mô Sarantua Suche Doye, Alagadi Samyam Samputosye. Nam mô Takdaka Toya Yara Arahade Tamyam Tambo Datoa. Nam mô Takdaka. From Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Rainbow Shenhua, Venerable Sanghas, or good knowing advisors, Amitofo, Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiên Hóa, chư Tăng Ni, chư vị thiện tri thức, hay chư Đạo Phật. Okay, continuing with this lecture here, we finished talking about the sounds of the six paramitas. Now we begin to hear the rest of the sounds. Basically, the Buddha, when he emits his sounds, the sound speaks these various types of dharmas. When living beings listen to them, they will naturally understand all these different types of dharmas. Okay. Now, since I don't have the Buddha's spiritual power, I need to explain what those different dharmas are to you. That's why we have sutra lectures. Đức Phật khi mà ngài giảng kinh này thì ngài phát ánh sáng, xong phát âm thanh. Thì những cái âm thanh này nói pháp, mình nghe âm thanh mình hiểu ngay cái pháp là cái pháp gì. Nhưng mà tại vì tôi không có thần thông, thành ra tôi về mỗi lần mà giảng kinh, thay vì phát những âm thanh, tôi phải dùng lời để mà giảng những cái pháp này để quý vị nghe, để mà hy vọng hiểu cái pháp để mà áp dụng. Okay. The sound of kindness and compassion, the sound of joyous giving, the sound of liberation, the sound of no outflows, the sound of wisdom, the sound of great wisdom, the sound of lions roar, the sound of great lions roar, the sound of thunder clouds, the sound of great thunder clouds. Âm thanh từ bi, âm thanh hỷ xả, âm thanh giải thoát, âm thanh vô lậu, âm thanh trí tuệ và đại trí tuệ, âm thanh sư tử hống và đại sư tử hống, âm thanh vân lôi và đại vân lôi. First sound, sound of kindness and compassion, âm thanh từ bi. When you hear the sound, you can leave suffering, attain bliss, and end birth and death. Don't have a goal today. Nghe âm thanh này mình sẽ ly khổ, đạt lạc và liễu sanh tử. Không cần tu gì nữa hết, chỉ nghe tiếng âm thanh này thôi.
là mình được giải thoát ngay lập tức. Kindness has three kinds. Cái từ có 3 loại tất cả. Conditioned living beings, duyên chúng sanh. That is, in this Dharma, when you practice Dharma, you look at all living beings as your parents. Khi tu pháp này thì mình coi những chúng sanh là giống như cha mẹ của mình. The second kindness Dharma is conditioned Dharmas. Pháp thứ nhì là duyên pháp từ. Có nghĩa là khi mình nhìn những cái pháp này, mình coi những cái pháp là từ do duyên mà tạo ra. So when you practice the Dharma, you look at all Dharmas as arising from conditions. And the third one, the no conditions kindness. Pháp thứ ba là vô duyên từ. You do not dwell on Dharma marks and living being marks. Bất trụ pháp tướng và bất trụ chúng sanh tướng. So the third one, a little bit higher. You don't dwell on any marks at all, whether it's Dharma or living beings. Cái pháp thứ ba nó khó hơn một tí là mình tu pháp từ này và vô duyên từ này mình không có trụ bất cứ cái tướng nào cả. Similarly, compassion has three kinds of compassion of the same name, meaning conditioned living's compassion, conditioned Dharma's compassion, no conditions Dharma compassion. Pháp bi cũng có 3 loại, giống như cùng một tên như hồi nãy là duyên sanh, duyên chúng sanh bi, duyên pháp bi, vô duyên bi. Cũng có ý nghĩa như vậy luôn. Okay? Questions? Thắc mắc gì không? No condition. No conditions? Of course, you don't get it. It's okay. Give it time. Rồi nó thắc mắc hỏi người tôi không hiểu. Of course. You're not supposed to get it. Không có gì lạ đâu. Không có hiểu không sao. Từ từ mình đang trồng chủng tử. We planted the seeds right now. I don't expect you to understand what no conditions kindness is or no conditions compassion is. It's too soon for you to understand that. But right now, I just planted the seed of something called no conditions kindness, no conditions compassion. Bây giờ mình đi trồng chủng tử, mình nói là mình có cái pháp gọi là vô duyên bi, vô duyên từ bi. Okay? It's a high level where basically, let me try to explain to you, see you understand it. If you understand it, then don't come back. Okay? Để tôi cố gắng tôi giảng nghĩa chứ, để mà nghe lời giảng nghĩa mà hiểu được thì không cần trở lại nữa. Okay? Nếu quý vị nghe rồi không cần nghe tôi giảng pháp nữa. Because if you understand why I'm going to explain it to you, then you don't need to listen to my Dharma lectures anymore. You graduated. Are you referring to the true emptiness Dharma? Yeah. But it's not the words. You see, no condition meaning it's not based on the cause and effect. Cái vô duyên này, cái pháp vô duyên này nghe cái gì? See, in Vietnamese it's vô duyên. Vietnamese is kind of derogative. It's like what's vô duyên translate into English? Klutzy, sometimes, huh? Cái vô duyên. So Vietnamese, when you say vô duyên Vietnamese, it's kind of derogative. You say like you so vô duyên meaning you so klutzy, you're such a moron, that kind of thing. But actually, in Vietnamese, the vô duyên here is referred to a Buddhist term that says that is beyond cause and conditions. Nó quá cái nó vượt qua cái nhân duyên rồi. See? Does it help? Yes? Yeah, but Randy is about to graduate very soon. but going beyond cause and condition, you're talking about true such.
beyond that thing. But so beyond cause and conditions, then you have something called the true mark. Nếu mình hiểu cái pháp theo qua cái tướng, qua cái nhân, qua cái duyên, thì mình hiểu theo cái phương diện của cái chân không. Okay? So it's beyond words. Thomas says, huh? So how do I go to school? How do I teach? You can't teach it. You have to understand. Either you get it or you don't. Tại vì tôi mới chọc ông trò ông đừng học gì đó, thạc sĩ tiến sĩ tôi đi học gì mà bằng cao tôi chào ông đấy, như vậy nếu mà không có dùng ngôn ngữ sao tôi học được, sao tôi dạy được. Tôi nói là cái này dạy không được, mình hiểu được không hiểu được thôi, không có chuyện dạy. You have to enlighten them or you don't. Okay? Anyone enlightened yet? Anyone got it yet? Almost. Getting there. Gần tới rồi. Anything else? Any other questions? Okay. The kindness and compassion are part of a fourfold Buddhist Dharma called the four limitless mind of kindness, compassion, joy, and renunciation. Từ bi thuộc thành phần của bốn cái đại pháp trên đại thừa mình là từ bi hỷ xả. Okay. The first two, the kindness or kitness. My goodness. The first one, kindness, and the first couple, kindness and compassion, are the basis for the way, and the last two are produced on the first two. Okay, cái pháp từ bi là cái căn bản của Phật pháp, và cái hỷ xả là nó từ cái từ bi mà nó sanh ra. Any questions? The next sound. Take it easy. It's all right. Yes. Excuse me for interrupting. If kindness and compassion are both the same, They're not the same. Kindness gives joy. Compassion is to relieve others' suffering. They may have the same name, but they're different dharmas. One is to give joy, meaning I will make you happy. okay, maybe I read something wrong. I thought it said that compassion was the same as. No, they're not. So, Okay? Sound of joy is giving. Âm thanh hỷ. How come I have compassion? Âm thanh hỷ xả. Joy is giving. Weird English translation. Bring joy, enable renunciation practice. Cái âm thanh hỷ xả này là nó làm cho chúng sanh thích thú sung sướng và có thể xả được. This is what's fascinating to me. That is hearing the sound. People can the one with superior roots can grasp the Dharma. It's just like someone reminding you of somebody you know already in the past. That kind of experience. Cái này nó hay cho những cái người mà căn cơ cao đó, thường căn đó, ta nghe cái âm thanh này, ta hiểu cái pháp là cái gì. Don't have to explain. You just get it. Giống như là mình được người nhắc là cái tên một cái người xưa mình biết, nghe tên mình nhớ là người đó là cái gì. You see, that's exactly the same thing. This is why this comes from prior practice. If you have spirit roots, all you have to do is listen to the Dharma and you become enlightened.
Thành mình thường cái mình nghe pháp mình giác ngộ. Are you enlightened yet, Thomas? Get in there. Give it time. Merit and virtue, công đức. When you practice the Dharma door of joyous giving, all the good things you produce from your practice, okay, you don't enjoy them, you forsake them. So the Vajra Sutra says that all bodhisattvas do not receive any blessings and virtues. In regard to all created blessings and virtues, they should not be greedy for or attached to. Công đức là cái người Bồ Tát khi tu mình phải nhớ là cái pháp này cái pháp âm thanh nhị xả này là Phật đã dạy cái pháp đại thừa. Pháp đại thừa này tu pháp này mình những cái công đức mình tạo ra mình tu mình tạo công đức ra mình không hưởng công đức đó. Như kinh Cang nói là những cái Bồ Tát khi mà Bồ Tát cái pháp Bồ Tát là không có nhận những cái phước và những cái đức nào cả. Những cái phước và đức mình tạo ra khi mình tu đó là mình không có tha mà cũng không có chấp trước rồi mới gọi là Bồ Tát. Okay, so it explains here joy, hỷ là you rejoice in others obtain bliss. Cái hỷ là cái gì? Hỷ là mình thấy cái gì người ta được lời, người ta tốt với người ta thì mình mừng với người ta. Hỷ này không phải là cái hỷ mà mình sướng đâu, không phải là mình sướng cho mình đâu. The joy here means being happy for others' good fortunes, not being happy for your own good things. That is selfishness. This joy here is to rejoice in others' advantages. Alright? And renunciation is that you're able to have no enmity, nor love. Xả là không có sân mà cũng không có yêu nữa. Yes? Any questions? How is it? It's a funny way of explaining renunciation. Can you let go? Very simple. You don't understand? Ask yourself. Nếu không hiểu thì tự hỏi mình có bỏ được cái sân chưa? Mình bỏ được cái lòng yêu chưa? Are you able to let go of enmity, of anger, of hatred? Are you able to let go of love? Yeah. Not yet, then you have to work on this particular Dharma door, renunciation. Okay? Questions? Sound of liberation, âm thanh giải thoát. Liberation is free from bondage. Free from reincarnating in the wheel. Cái giải thoát là mình không bị ràng buộc nữa. Mình giải thoát trong cái lòng cái vòng xe luân hồi. Okay? That involves independence of self-nature. Life and death is in your own hands, not heaven's. Có nghĩa là mình được cái tự tại của cái tự tính. Nghĩa là cuộc sống là chết là mình quyết định lấy, không phải do ông trời quyết định lấy. You buy that? That's called liberation. You decide your own fate. Mình tự quyết định lấy cái cuộc đời của mình, cái tương lai của mình. Sống chết thì mình tự quyết định lấy. Right now, we have no control. Right now, when it's time to go, we just have to go. That means we have not obtained liberation yet. Bây giờ mình không được cái giải thoát, nên thành ra lúc mà mình phải ngủm thì mình phải cuốn gói mà đi thôi, chứ còn bỏ hết mà đi thôi, chứ còn đâu có tự chủ được. Cái tự chủ là
Mình sống chết là từ trong cái quyết định của mình. Muốn sống làm sống, muốn chết là chết. You can live and die at your own free will. Tự quyết định lấy, không phải do ý trời. It's not depends on the heavens. What does it mean by heavens? You didn't know that heavens has a saying on the duration of their lifespan. Quý vị không biết hả? Trời có ảnh hưởng vào cái mạng sống của mình, có thể làm ngắn cái mạng sống của mình. You buy that? Ai tin không? It is sad that if you are so bad, so evil, your life can be cut off short by heaven's will. Nếu như mà mình quá ác thì mấy ông trời cũng có thể cắt ngắn cuộc sống của mình. Master Shen Hoa quoted in China, thầy Tiên Hóa thầy kể chuyện bên Tàu. Bữa kia ta đi trong cái làng, ta thấy cái xác người kia bị sét đánh chết. Thì sau lưng nó có một cái có những cạnh những chiếc tàu vậy đó. So in a small village there they found a body of a man who was struck by lightning. On his back there's some scribbling, some Chinese writings, and no one could make sense out of it. Okay, it appears to be like Chinese characters, but no one can make sense of it. Giống như cái chữ tàu đều đọc ra, không ai đọc ra được. Bỗng nhiên có người kia ta lấy cái tay, ta lấy cái viết, ta gạch cái chữ ngay cái xương sống, gạch từ đen. So a wise person took a look, and then he drew a line right in the middle of the man's back, right in the spine, and then everyone could read it. Then the characters made sense. Thành có đọc được cái chữ đó, chữ tàu đó, đúng là chữ tàu. Chữ tàu nói gì? Nó nói là cái người này á là ác quá nên bị chết. The writing says this man is very evil. He deserves to die by lightning, to be struck by lightning. It turns out people who then recognized the man and knew that this guy is a rice merchant. They nhận được ông này là cái người bán gạo. What he does is that he's been a rice merchant for a long time, very, very filthy rich. Ông này cũng giàu dễ sợ, bán gạo không mà giàu dễ sợ. Có ai đầu cơ tích trữ gạo không? Anyone who in the business of selling rice? I'm not touching any soft spot here. Ông không xúc phạm ai hả? Okay, then I continue. The way he does is that he wets the rice. Ông ngâm nước. He wet the rice? He wets the rice. He puts the rice in water. Also, it weighs heavier. So it weighs heavier. Sometimes they put little sands and pebbles in it. Yeah, sometimes. But this guy puts water in that, and so it weighs, it's heavier, and therefore he makes more money. And the villagers are so stupid. Anyway, excuse me. Now I'm insulting a Chinese. You see, every week's like that with me. But you see, these villagers are so naive. They don't know better. Okay. Tại cái làng nhỏ mà, khi mà ông ngấm nước trong gạo, rồi ông bán gạo như vậy, dân ta mộc mạc, dân làng cái làng xa mộc mạc ta đâu biết từ xưa nữa. Thành ra người ta cứ mua, thành ông này ông cứ bóc lột dân chúng mà ông giàu vậy sao? Ông giàu cái độ dân chúng ngày thì nghèo, gần đói. So he overdid it.
he made too much money and overcharged these poor villagers to the point where the heavens became angry at him and struck him dead. Tới cái độ mà trời giận và đánh chết him như thế. Okay. Heaven's mandate. Okay. Independence, tự tại là gì? Có hai loại khác nhau. Hình thức tự tại và căn bản tự tại. The two kinds of independence of consciousness spirit and independence of inherent Buddha nature. Would you like to know what those are? Okay, the first one belongs to the yin world, the yin sphere. That means that you can travel with your consciousness to places. Okay, only your consciousness. The second one is the yang sphere, where you actually don't have to get on an airplane anymore. Let's say you want a Chanel number 5 in a shop in Paris. Okay, you reach out and grab it. Well, you pay for it first. Okay. Không này tự tại hay dễ sợ. Về thần thức tự tại cái điểm âm á, thì mình cái thức mình nó đi xa mình phóng xuất được. Còn về cái phía mà căn bản Phật tính về tự tại đó thì về phần dương, tức có nghĩa là mình muốn tới đó rồi, chẳng hạn mình có thể đem đồ về lại được. Chẳng hạn như mình đi, mình không cần bay lên qua về Paris để mà uống rượu đỏ nữa. Mình tới đó mình thọc tay qua kéo cái chai rượu về. Isn't that cool? This is spiritual power. Cái này là thành công đấy. Okay. Is this for real? Có thật không? The first one is what the Taoists are known for. Cái thần thông đầu tiên, cái loại tự tại đầu tiên này, thần thức đầu tiên này, thần thức tự tại này là cái mấy ông đạo giáo đó. Any Taoist practitioner here? Có ai theo đạo giáo không? This is what xuất hồn đó, cái pháp xuất hồn của họ đấy. This is what the Taoists refer to as the astral body, the yin body, the baby that comes on top of your head, that travels. The Taoists have that dharma. I remember there's a bunch of Taoists who get together and they practice the dharma, and they say, so they try to send the astral body out, and then nothing happens, and one guy begins to say, "Oh wow, it looks so beautiful. Paris is so nice this time of the year." Tôi nhớ nhiều người theo đạo giáo tu cái pháp xuất hồn này, ta nhóm tụ lại xong ta xuất hồn, cái không chuyện gì xảy ra hết. Cái một người kia bỗng nhiên thốt ra nó, sao mà Ba Lê dạo này bây giờ cái thời tiết này Ba Lê đẹp quá, xạo nó láo. He's lying. This is bên Việt Nam mình cái hàng như bên ông Tám, ai theo ông Tám không? Tôi nó chọc ông Tám rồi đây. So in Vietnamese there's a guy called ông Tám. He's a Taoist guy. He teaches people like the abbess, that nun. She used to follow him, and they used to send this astral body out. Ask her. I think she used to be able to do that. They even have a website. Now they do. Yeah. Thì ở hạn như là có nhiều người tu hành hạn như có những sư cô đi theo ông Tám thì như hồn được. I don't know the extent of the skills they have. Not only the Taoists but also the monks can do that. I know the monk. Không phải là đạo giáo của mình, Phật giáo mình làm cũng được. I know of a monk who
Anyway, let me skip that because I don't want to offend too many more people today. Basically, I realized that people, some monks and nuns, have this ability. They came and spy on me, and they didn't think that I know. Tôi bị một vài người xuất gia tới dùng cái thần thức từ tại tới ăn cắp pháp. They came to steal my dharma. They watched me. Particularly this guy, he came to watch me. I saw him coming, so I let him watch me for 1 hour. Cái ông này ông tới, xuất gia này ông tới, ông rình tôi là tiếng hồ. Tôi để em quay tiếng đồng hồ. Xong rồi quay tiếng đồng hồ, ông hiểu hết, ông bỏ ông đi. So after an hour, he really sat there for an hour watching me practice. You mean he sent his astral body to visit you? Yeah. He didn't think I know. So don't think you can outsmart people. People just because they don't say doesn't mean they don't know. Đừng tưởng mình cứ phủ đầu người ta không nói, đâu gì người ta không biết. What would be the purpose in this? Stealing dharma. This guy, for example, heard that I was a serious cultivator, so he came over to see what is it I do at night. Tới tại ông nghe nói là tôi tu gắt gao lắm, thành tới ban đêm tới coi thử cái thằng nhóc này nó tu ra sao để mà ông coi được cái pháp gì ông về ông bắt chước. This morning I told you about stealing dharma. That's what he is doing. So he had evil intent? Not evil intent. It's just a common thing. I used to do that too. I mean, I hear of. I'm speaking of personal experience. I hear of a master who has, accomplishments. So you go there, kind of peep and see what they have, with the intent of, stealing dharma. Cái đó là chuyện thông thường, là mình nghe người ta có tiếng là có tiếng cái tới mình rình người ta mình coi thì là có được gì cũng bớt trước, right? The mindset is to steal, right? And that's not evil. Yeah, that's kind of underhanded, but they don't realize. I didn't realize that if you do that, okay, it's very bad news for yourself. That then it's just like không cần làm như vậy. Tại sao? Because it's just like all you do is you stay outside looking in. Tại mình chỉ đứng ở ngoài mình nhìn vào trong sao mình thấy được. You are outside the fence looking into this building. What can you see inside? How much can you see? Tại đứng ở ngoài hàng rào mình nhìn vào trong mình thấy được cái gì? Đâu cần đâu. See, that's what most people don't understand. You think that's what the monk in San Jose was doing? Which one? Looking over the fence. Yeah, but he didn't have the yin thing. No. It's a threat for us to bring a Chan class next to him to have following in a dump. Okay? It's a threat. So we have to find out, but he can't because if he does it physically, then people see that he's listening to my lecture, which is not a good thing for him, for the abbot of a Buddhist temple to listen in on someone else's lecture. Okay, but that's a small thing. It's a cool skill to have. If you can have this, cái thần thông này cũng hay lắm, tại vì nếu quý vị coi được cái này ấy, I can think of many applications. Really? Yeah. For example, cái thần thông này nó lợi cho người xuất gia lắm, bởi vì người xuất gia ta tham cái này lắm. That's why a lot of leftfold people love to have this kind of first independence of consciousness spirit. Because think about it. Let's say I try to impress you, Thomas. Say, this guy has money, has potential, okay? Which is not true, right? The money part. Dạ, như cái nó lời lắm, tại vì ví dụ tôi là người xuất gia,
Tuy nhiên cái hạng người ông nghĩ nó nói ông này có tiền, ông này có khả năng. Thôi bây giờ mình tìm cách để mình cua ổng, dụ ổng. So I try to impress him. Okay, so what do? I wait for at night and I send my astral body over to his house. Đợi tối tôi sức hồn tôi tới nhà ổng, see what he's doing. Spy on you. Tới để coi ông làm cái gì. So next Saturday, Thomas happened to walk in the room and say, "Hey Thomas, how many girlfriends do you have?" And so he says, I have one. I said, wait a minute, I thought I saw 3 different women. Nè, tôi tuần sau ông tới tôi mới hỏi, nè Thomas, có bao nhiêu bồ vậy? Tôi có một bồ thôi à. Nó sao mình thấy ba người khác nhau. Wouldn't he be impressed? Sure. See? Okay? Thomas, Oh, I need money to build a second floor here. See? See there Biết như vậy thì bị tôi mới một khi mà ông kia mà ông bị dụ một cái cho nên bây giờ tôi cần tiền để tôi xây thêm cái tầng cái gì nữa, giúp thầy xây tầng cái gì để thầy hoằng pháp. See? Very handy skill. And that's not evil intent? Again? But it's for a good cause, dear. Is that Breaking Is precepts. that how you get away with it? By having Breaking good cause? precepts. Ngoài như vậy không phải là ác ý hả? Ác tâm hả? Tôi nói ác tâm nhưng cái đó là có chánh nghĩa mà, cái đó là có làm chuyện tốt mà, có chánh nghĩa mà. See? Tại mình đang hoằng pháp, mình cần tiền hoằng pháp mà. I need money to propagate the Dharma. It's got to come from somewhere. Okay. So the first one is usually, the first level is what you get, and then you continue practicing, and then you get the second one. If you have the proper Dharma. Tu từ đầu mình sẽ có cái loại thân thứ nhất, thần thức tự tại, xong tu tiếp, đừng có ham. This is very difficult. I pointed out to you because in the future when you have this, okay, then you become so enamored, you will take advantage of it. And that will stop you from getting the second one. Tại một khi mình được sức hồn rồi, mình thích dễ sợ, mình kẹt một cái là mình chấp trước một cái, mình không tu nữa thì không bao giờ mình đạt được cái thứ nhì hết. Cái thứ nhì mới là chính, mới là vui. Okay? Don't get stuck. Don't stagnate. Could you give me an example of something that would be a good reason to have this? I mean something that's serious and really going to bring some goodness from it. Câu hỏi là có gì về cái cách áp dụng này tốt, cái cách áp dụng là tốt cái này là gì? I give an example. I take a consciousness to the heavens to listen to a Dharma lecture. Ví dụ là gì? Ví dụ áp dụng tốt của thần thức tự tại là gì? Là mình dùng cái thần thức tự tại này, mình kéo cái thần thức một người học trò lên trên trời để mình nghe giảng pháp, mình nghe giảng kinh, nghe kinh. Okay? Yes. Even if you can do the astral body thing, then I can. I mean, you said about listen to a lecture in heaven. Do you need enough blessings to be able to listen to the lecture, even though you have that? That's all included. All included? Yeah, just like you buy a ticket to fly to Met to watch the opera. It's all included, right? So, yes. Does it answer your question? Okay. It should. I like that.
See, that's one particular application. Okay. But it's only one form. There's so many more. Cái này là một cái loại thần thông thôi, chứ còn thiếu nhiều loại. You don't need to send your astral body. Đâu cần phải gửi cái thần thức đó. Tại vì nó bán nó quảng cáo quá nên mình phải nói chuyện thần thức thôi. Because it's so heavily commercialized and advertised, so that's why you need to comment about it. You don't need this to know. You want to listen to the lecture, you open your heavenly ear and you listen to the lecture. Muốn nghe giảng kinh trời thì mở cái thiên nhĩ. Yeah, so there's so many more options. It's not the only one. It's to me it's too much work. Bạn cảm nhân tôi đó, đi ra nó mệt quá, xa mình. It's too slow. And there's limited range. What if you want to hear what happens outside of this Buddha land? Nó vừa mệt mà nó bị eo hẹp. Chẳng như mình muốn biết chuyện xảy ra ngoài cái Phật độ này nó sao vậy? Cái tuổi thần thức tự tại nó thường nó bị kẹt, nó có cái phạm vi nữa. So it naturally happens. There's nothing to attach to. I know among you there's people who want so bad to learn how to learn spiritual powers from me. That's why if that's what you really are after, you're wasting your time because I can't teach you that. Có thể có một số người muốn học thần thông tôi nói như vậy phí thì giờ là tôi đâu biết thần thông tôi dạy được, nếu tôi phải có tôi mới dạy được. Anh phí thì giờ. Và khác là as long as you're here, let me remind you that don't go for spiritual powers. Tại vì quý vị tới rồi tôi nhắc lại đừng có tham thần thông là cái loại tầm thường. Okay? Yeah, thần thông thành dễ làm tiền hơn. Tôi có thần thông tí thì tôi dễ dụ quý vị hơn tí thôi, nhưng đều cái đó nó tạo nghiệp phiền lắm. The spiritual powers makes it easy for me to pick your pockets and impress you and pick your pockets, but it creates karmas that you will not want in your life. Okay? There's a price. Nothing is ever free. Just work hard. Okay? Questions? Okay. Sound of no outflow, âm thanh vô lậu. Sound of existence without ignorance. No more ignorance. Khi âm thanh vô lậu rồi tôi nghĩ là không còn cái vô minh nữa. Nghe một cái là vô minh hết, ngừng lại. Lậu là gì? So we need to explain to you lậu. What are outflows? Hinayana trong cái nguyên thủy tiểu thừa thì cái dạng theo tứ diệu đế thì Hinayana, the truth of suffering, the Four Noble Truths Dharma, the truth of suffering and accumulation, are cause and effect with outflows. Là cái khổ với tập á, là những cái nhân quả mà có lậu. Whereas if you cultivate the dharmas of extinction and the way, they are the cause and effects with no outflows. Trong đó mình tu những cái diệt và đạo thì cái đó là những cái pháp nhân quả mà không có vô lậu. Okay, so you have to be careful about the kind of dharma you practice, and if you practice the proper dharma, then you will end your outflows.
In particular, the common people, the outflows, their nature outflows are on existence. Những cái người mà thông thường như mình á, thì cái lậu mình là lậu trong về cái hữu. Whereas the sages of the two vehicles, và những người thánh nhân của bên nguyên thủy ấy, thì their outflows fall on emptiness, thì họ bị lạc vào cái không, vẫn lậu với cái không. Chỉ những người Bồ Tát á, những cái người mà người Bồ Tát ấy, người ta mới cùng bị đọa vào cái lạc vào đó. Bồ Tát cũng có lạc, và những cái lạc nhưng để có những người Bồ Tát mà không còn bị kẹt những cái đó. Now, this entire world's true teaching substance is pure at the sound. Tứ phương chân giáo thể thanh tịnh tại âm thanh. Okay, the sound is used to propagate the Buddha Dharma, and the sound can also help attain Nibbana bliss. Cái âm thanh được dùng để mà hoàn pháp, và âm thanh cũng là dùng cái âm thanh thì mình có thể đạt được cái lạc của Niết Bàn. Okay? Sound is very important in our world. That's why we use this morning. I explained to you that bởi vì cái quan trọng của cái âm thanh ở trong thế giới mình là đấy. Bởi vì sáng tôi mới nhắc lại cái pháp của Quán Âm như vậy. This morning I talked about the one yin dharma door, using your ear organ to cultivate. Okay. Very, very suitable for our world. Nó rất là thích hợp cho cái thế giới ta bà của mình, cái cõi ta bà của mình. Dùng you use your ear organ to break through ignorance. Dùng cái âm thanh, quán cái âm thanh để mà phá cái vô minh của mình. Sound of wisdom, âm thanh trí tuệ. Wisdom is the absence of stupidity. Okay, cái trí tuệ là không có vô minh. Okay. Notice here. Để ý nè. Cái trí tuệ is absence. It's subtraction. Để ý là cái trí tuệ có nghĩa là kia là không có chứ không phải là thêm nha. Cái huệ là mình trừ chứ không phải là cộng. Right? That's what was brought up a couple weeks ago. That is cultivation is about subtraction. Vậy vài tuần trước có người nêu ra là tu là trừ chứ không phải là cộng. Tu mình bớt. Okay? Càng ngày càng bớt thì càng ngày trí huệ nó càng phát ra. The more you can let go, the more you can deduct, the more your wisdom will unfold. Okay? That's why you see you have this thing like the absence here actually is a key word. If you listen to this, you may even be enlightened. Tại cái việc nghe pháp cẩn thận, cái chữ nó quan trọng, cái chữ những chữ dùng nó quan trọng. Phật pháp mình nó thâm thúy như vậy. Mahayana is very, very profound. Each word is chosen carefully. Tại vì nếu mình nghe theo cái pháp này, nghe là cái trí huệ là không có cái vô minh, cái trừ nghe chữ trừ không mà đã giác ngộ rồi. Okay. Give it time. Okay, question. Yes, no? Stupidity can become wisdom. Good news. cái hay của mình ấy, mình có hy vọng nơi á là mình mà ngu si nó cũng sẽ thành được trí huệ. In fact, it's the same. Okay? Thiệt ra cái đó là ngu si với trí huệ là một. Yes. No objections.
Không ai có ý kiến gì hết hả? Chữ hệ với vô tri là một hả? How is it possible? Hả? Sao kỳ vậy? Sao vừa chữ hệ vô minh là cùng một loại được? The Taoist Dharma has explained it very well. Cái bên đạo giáo họ giảng nghĩa cái đó hay lắm. Nói rằng là mọi chuyện khi nó tới cực hết á, nó chuyển, nó thành như giống nhau. When you reach something to the extreme, it changes, it flips, like the pendulum, giống như cái đồng hồ vậy đó. Khi mà tới vực, cái cực, quá cực nó rồi, tự động nó phải đổi. So when you reach the extreme in pendulum motion, you have to return, you have to reverse direction. So you become extreme stupidity, you reach extreme stupidity, you're so near to wisdom. Someone is giggling. Bởi vì, tại vì như cái đồng hồ khi mình tới cái cùng cực của nó rồi, tự động nó phải đổi hướng. Thì bởi vì khi mà cái cực cùng của cái sự vô tri là rất là không khác gì cái trí huệ. Yes? No? I'm smiling, Master, because I'm really working very hard on it. On the wisdom or stupidity part? Which one, yeah? Which one? You go ahead and pick one. One the same anyway. I know. That's a trick question. Why the question? Well, but it says it can become wisdom, not that it will. They're the same. No, it's not. Absence of one is the other. It's a timing thing. When you say the same, suppose now you see it, now you don't. That's how fast it is. Okay? So khi mà nói nó cùng một loại, ngu si với huệ nó cùng một loại, giống như mình nhìn cái tay vậy, tay mình thấy, bây giờ hết thấy. One moment stupid, next moment wisdom. That's my idea. One and the same. Okay? That's a layman's explanation. It's more than that. Cái đó tôi giảng một cách thô sơ vậy quý vị thấy nó làng đổi như vậy. Ngu si huệ, just like that. See that? Wisdom and stupidity, just like this. This is how sages are. One moment you see them as so stupid, next moment they're so wise you can't even tell. Isn't it fascinating? That's how rich the world is, Thomas. You don't have to be on that side of the fence and say, hey, I'm wise. I made it. Bởi vì cái đại thừa nó hay ở đó là mình cứ đổi hoài. Ok? Chứ không phải mình phải cần một khi mình trí huệ có nghĩa là mình phải ở trong cái trí huệ mình thể nào vào cái ngu si được. Trí huệ nhảy vào ngu si nhảy vào trí huệ. Nó đổi như là được thay áo vậy, như cơm bữa vậy đó. Nên nó fascinating. Cuộc đời nó thích thú như vậy. Nó đổi hoài. See, this is how fascinating life can be. One moment stupid, one moment wise. It flips constantly. That's how rich the world is, how rich life is for the sages. Những thánh nhân là vậy. Tưởng người ta ngu. Ngu thiệt. Ngu như cái huệ. Nó đổi ra. Một khi mình thấy người ta ngu một cái, nói như vậy nó lộ ra ngay lập tức. As soon as you see the sages, as soon as you see them stupid, that's when the wisdom unfolds immediately. And yet you can't see it. That is, let me think about that. That's how rich it is, life is. It's multi-dimensional. It's not only on the wisdom and stupidity side, it's no differentiation. Không có cái sự phân biệt nữa. Ha? Phân biệt tại vì mình á, one and the same because
they have no discrimination. We still see this. Okay? They have no more discrimination. That's why it's one and the same. It's even richer than I just described to you. Cái thế giới nó hay hơn như vậy, tại vì một khi mà quý vị ngưng lại cái sự phân biệt của cái á, là cái thế giới nó còn rộng hơn nữa. Hồi nãy tôi mới nói là đi chơi đó. The while ago I was telling you about the fun of being able to flip, right, at will, and no one ever knows, no one ever be able to understand your state. But cái vui mà đi qua đi lại mà không ai thấy mình kịp hết á, ok, mình lãng đổi như vậy đó. Nhưng nếu quý vị tiếp tục tu đến cái độ mình có thể vào, mình còn không cái óc phân biệt nữa, nó còn rộng nữa, nó còn vui hơn nữa. It's even more fascinating when you stop your discriminating mind. It's so much richer, so much more inconceivable. Yes? Have I lost anyone? Có ai lạc đường không? Có ai tẩu hỏa nhập ma không? Huh? You see, the Taoists, if they listen to this, some of them will be white smoke coming off the top of their head, meaning they're entered demonic states. They can't take it. It's too much. They listen and say, hey, slow down. Hey, slow down. Let me process it first. Right, Ken? That's why they have white smokes. When you in Việt Nam, người Việt mình có thiền trưởng, mấy bác có thiền trưởng không? Trước đọc mấy thiền trưởng, mấy ông tu đầu khoái trống bốc trên đầu đó, là tẩu hỏa nhập ma. Điên, chịu không nổi, chạy không kịp, chạy theo không kịp. Lẹ quá, chạy theo không kịp. Okay. What? Now, wise people are in control and cannot be moved. Cái người mà có trí huệ là được tác chủ. They clearly recognize situation and true Dharma selecting eye. Cái người mà có trí huệ là có thể nhận được cái cảnh giới rõ ràng, không bị lầm. Và quan trọng nhất là có được cái trắc pháp nhãn và trích pháp nhãn. They have the Dharma selecting eye, meaning they can recognize what is proper Dharma, what is not. Họ thấy được cái pháp gì, họ nhận được pháp này đúng hay là pháp sai, chánh pháp hay là tà pháp. Cái đó gọi là trí huệ. Okay? They can discern what's proper or what's deviant. Once they recognize it, that is true wisdom. I remember someone, có một cái người học trò mà cứ every week, mỗi tuần đó, cái người này gửi tôi cái email. Every week he sends me email. Cái ông này ông gửi tôi cái email, ông hỏi này cái người xuất gia nó ra sao, cái ông hòa thượng này, nổi tiếng hòa thượng này là sao, thầy nghĩ ông là sao, cái người nổi tiếng, cái ni sư nổi tiếng này, cái sư bà nổi tiếng là sao. So he asked me, Master, what do you think of this famous monk? What do you think of this famous nun? Should I go there and learn from them? Thầy nghĩ tôi có nên tới đó để mà tới chùa họ để mà tu không? So what does it tell you? No Dharma selecting eye. Cái người đó là người chưa có cái trích pháp nhãn. See that? And you know what? Funny thing happened. Since I started yelling at him, never send me an email asking me about Dharma masters anymore. Thì xảy ra là từ khi một tôi mà nổi sùng tôi chửi một trận, bây giờ không may cái dạo này không có gửi email là hỏi mấy thầy mấy cô ấy.
Cái âm thanh trí tuệ, cái pháp này là pháp đơn giản về những pháp thế gian, phải biết những pháp thế gian. The sound of wisdom here is the ability to understand worldly dharmas. See, transcendental dharmas include worldly dharmas. Transcendental blessings include worldly blessings. That's why the spirit blessings is cultivated. Tại cái thế gian pháp là bao gồm cái xuất thế gian pháp, nó bao gồm thế gian pháp. Cái xuất thế gian phước nó bao gồm thế gian phước. Vì vậy cái phước mà xuất thế gian, cái phước nên tu. Okay, one bird is two stones. I mean, there's no wisdom right there. No. Bởi vì mình tu là mình tu đúng một cái, vì giống như là quăng một hòn đá mà trúng hai con chim vậy đó. Okay, questions. Sound of great wisdom. Âm thanh đại trí tuệ. Great wisdom refers to enlightened beings' wisdom. Okay? A while ago, this one here is, we refer to wisdom, but now we refer to great wisdom. Cái này là đại trí tuệ, là của thánh nhân. Okay? Thánh nhân là gì? Thánh nhân. The enlightened beings are the ones who are certified to true emptiness. Cái người đã thấy được cái chân không. Okay? And that is only arrived by investigating and cultivating the Mahayana. Cái này người thấy chân không, muốn thấy cái chân không là phải học đại thừa, và tu đại thừa thì sẽ thấy được chân không. Quý vị mà tu pháp nguyên thủy không thấy được chân không. So in other words, let's say you practice Mahayana, Hinayana dharmas, like let's say no Thai people here today. Tu pháp nguyên thủy, Hinayana dharma, you will not be able to see true emptiness. Pháp nguyên thủy không thể nào thấy được chân không. Thấy được cái không nhưng không thấy được chân không. They will see the self, the emptiness of the self. Bên nguyên thủy họ tu được thấy được cái không của cái ngã, nhưng không thấy được cái chân không. Không ngã như vậy. Chân không như vậy. Không ngã như vậy. So the emptiness of the self, when you see yourself as empty, Thomas, that knowledge, that wisdom, is this much in the totality of wisdom, or the Buddha's wisdom. See how far we are. Hay mình xa dễ sợ. Cái người mà thấy, người A-la-hán, người duyên giác mà thấy được cái không đó, là cái huệ đó, trí huệ đó, để mình so sánh với nhau, trí huệ đó. Chừng này đối với trí huệ của Phật. You know? So great wisdom is that you know world transcendental knowledge. Đại trí huệ, cái trí huệ là xuất thế gian. Okay? Âm thanh sư tử hống. The sound of lions roar. This is just for the sake of the people who are not new to the Dharma. We usually refer to the lion as make a parallel, the analogy of the Buddha's preaching Dharma like a lion's roar. Okay. Mấy người mới đó, người ta chưa biết, người ta còn ít biết đó, mấy đại thừa thường người ta giảng là cho ví dụ Phật là giống như giảng pháp giống như là sư tử hống nha, đại sư tử hống một cái là mấy loài thú đều run cọc. Mấy cái loài thú kia là nó ví dụ như mấy tụi ngoại giáo. So the lion refers to the Buddha, and the other beasts, okay, frightened and to the knees, refer to the externals. That's the difference. Trust me, folks. Okay, it is a frightening
experience or external. Những người ngoại giáo ta nghe những cái lời, những cái đại pháp đại thừa này kinh hãi, sợ không thể tưởng được. Okay. So the sound of lion's roar here explain the three vehicles. The vehicles of the arhats, the Pratyeka Buddhas, and the Bodhisattvas. Okay. Cái âm thanh sư tử hống này là giảng ba cái thừa, tam thừa. Mấy ông A La Hán, mấy ông duyên giác, với là Bồ Tát. And of course there's a sound of great lion's roar which explains the one vehicle dharma. Okay. Thì âm thanh đại sư tử hống là giảng về một nhất thừa thôi. Yeah. Nhất thừa thôi. What's the difference? Cái đại là great refers to the state of Buddha. Đại là của Phật rồi. Nhất thừa đó, Phật là có một thôi, không còn gì nữa. Còn khi mình chưa tới trình độ đó thì mình còn thấy ba. You see? When you reach the Buddha state, you only see one. Before that, you still see Bodhisattvas, Arhats, and Pratyeka Buddhas. Now that sound of thunderclouds, âm thanh vang lôi. Thunderclouds has two purposes. One, the sound, the frightening sound, jolts you and awakens you. Cái âm thanh, cái sét đó, cái sấm đó, nó làm cho mình giật mình, thức tỉnh mình được. And then it's followed by rain, which nourishes our roots. Sau đó thì có mưa để mà nuôi dưỡng những căn của mình. So making the sound of thunderclouds here is to make appearance in the sound world to speak dharma. Âm thanh vang lôi này là xuất hiện trong cái cõi ta bà để mà giảng pháp. The sound of great thunderclouds, âm thanh đại vang lôi á. Đại là ở cái chỗ là mình có thể tức tốc thành tục chúng sanh. The greatness is in the lightning fast ability to help us through our difficulties and mature our roots. And this refers to the ability to speak Dharma all over the universe, the Dharma realm. Dharma realm refers to the universe as more commonly known. Thì cái đại vạn vân lôi này là nói mô tả cái cảnh giới mình có thể giảng pháp, thì trong tất cả cái pháp giới, tất cả Phật độ đều có thể xuất hiện ra để mà giảng pháp. Okay. So there's a saying says, manifest bodies like clouds, speak dharma like thunders. Hiện thân như vân, thuyết pháp như nồi. That's how Bodhisattvas and Buddhas do it. Đó là những Phật Bồ Tát, những cái pháp của Phật Bồ Tát. Okay? Questions? Now, so far you have all these sounds. Okay? That should have helped you plant the seeds and then maybe awaken a little bit of that part of your Buddha nature in you. You say, I'm a little bit closer to enlightenment. Nghe những cái pháp này mình được trồng cái thiền căn chủng tử, và nhiều khi trong cái thiền tàng thức của mình tự nhiên có gì nhắc mình, mình gần được giác ngộ hơn một tí xíu nữa. Okay? This is the purpose. Do not take it lightly. I may have said it jokingly. Tôi mới nói là không phải đùa giỡn, thiệt ra cái nó đúng. Because the sutras, the Dharma has tremendous power. Tại vì nó đùa thiệt ra nó có cái pháp, nghe pháp nó có một
có một cái lực nó dễ sợ. The Dharma, listen to the Dharma is very, very important. Nghe pháp nó quan trọng cái tưởng. Because there are things in you that you can't have no way of fathoming. Bài nghe pháp nó có những cái lời trong mình, trong cái tiềm tàng mình thì là mình hiểu được. Okay? So why do I say that? I say that because tại sao tôi nói như vậy? Tại vì khi mình vào những cái pháp hội, like when you participate in Dharma assemblies, let's say you say, oh, Chinese, I like the music, but I don't understand a thing. Bữa nay là làm lễ tiếng Tàu, nhạc nó hay thì nhưng đều không hiểu cái chuyện khó chịu với sợ. It's annoying. You know, you read the sutra, you recite the Dharma, you recite the Amitabha Sutra in Chinese. Mình nghe tụng kinh tiếng Tàu, kinh A Di Đà tiếng Tàu, 15 phút. You stand there 15 minutes, not understanding a single thing because the Chinese go so fast. Tại khi mình tụng kinh mà A Di Đà phải tốn 12 phút đến 15 phút, mà cứ 12-15 phút mình đứng đó không hiểu hết. Tụng lẹ quá. It's a waste of time, right? Phí thì giờ phải không? Magical things happening inside of you. That's the power of the Dharma. Mặc dù không hiểu trong đó có chuyện gì rất là huyền diệu nó xảy ra trong đầu mình đó. Trong cái tàng thức của mình đó. Thành đừng khí thương nhé. So be more respectful. I'm telling you that so that you become more respectful. Just follow the law. Remember? Đó, tôi nói để giảng cái gì biết đó. Đừng kính thương nhé. Đừng nghĩ là cái tội mình đọc cái gì được không? No. Nhắc cái gì để cứ theo thôi, cái pháp đại chúng mình theo thôi. Để cái chuyện gì nó xảy ra trong tàng thức nó tự động pháp nó giải quyết cho mình. Okay? Why is that? Tại sao vậy? Because it works on the ghosts. It works on the yin orb. Okay? Tại vì nó có cái hiệu quả trong thế giới khỏe không? Chẳng hạn như, for example, traditionally in China, when people are sick, they will invite the Dharma masters over to their house to recite sutras. And lo and behold, they got cured. Tại vì trong bên Tàu có cái truyền thống là nhiều khi người ta bị bệnh đó, ta mời người trong nhà có người bị bệnh, ta mời pháp sư tới, mấy thầy tới, cắm hương, cúng hương, xong rồi ngồi tụng kinh. So they offer the incense and then they recite sutra. Okay? And bệnh lành. That's the power of the sutras. The reciting the sutra has that kind of power. It dispels darkness. Tụng kinh nó có cái hiệu lực như vậy. Ban đem ánh sáng. Okay? So there's a lot more than you think. A lot more than meets the eyes. All right. Questions? Are the manifest bodies in the Dharma Master? Or is it everyone coming? Manifest bodies as numerous as there are living beings. Oh, okay. After such indescribable sounds had issued forth, countless millions of gods, dragons, and ghosts and spirits from the Sahara world and other realms assemble in the palace of Triachuristra heaven.
They arrive from the heavenly forking, the Triastrims heaven, the Suyama heaven, the Tushita heaven, the transformation of bliss heaven, and the heaven of comfort gained through transformation of this bliss. Đức Thế Tôn xuất ra âm thanh không thể nói hết sắc thái như vậy rồi. Quốc độ Ta Bà này và các quốc độ phương hướng khác có vô số đức thiên long quỷ thần cùng đến tụ tập tại Đao Lợi Thiên Cung, tức thiên chúng ở các tầng trời tứ thiên vương, Đao Lợi, Tu Diệt Ma, Đâu Xuất Đà, Hóa Lạc, Ta Hóa Tự Tại. Finally, we made it to the heavens. Cuối cùng mình tới được cái cảnh giới trời. Okay? That's why I've been promising for the last 3 weeks. 3 tuần rồi tôi hứa để nói về cảnh giới trời. Bây giờ mới tới được. We finally made it. Peeking at the front gate. Mình thấy được cái cổng ở ngoài. Okay? But first, let's talk about dragons. Because somebody might be curious about dragons. Trước khi mình nói tới tiên, mình nói tới rồng trước cái đã. Có thể một vài người thắc mắc về cái cảnh giới rồng. Tại nó rồng hoài, rồng. They keep mention dragons a lot. Heaven species, tiên loài, can manifest as dark, light, large, small, long, short. Okay? Có thể hiện ra to, nhỏ, dài, ngắn. Có thể tối, có thể sáng. In springtime, as ascend the heavens, in fall enter the water pools. Mùa xuân thì lên trời sống, mùa thu thì đi xuống nước sống. Can have scales, horns or no horns. Có thể có vi, có thể có sừng, có thể không có sừng. So far so good. Okay. Can protect and support people in the country, support proper dharma. Những rồng này là có thể giúp đỡ chúng sanh, những nhân loại, giúp đỡ hoặc và có thể giúp đỡ chánh pháp. In fact, Master Srinivas says, to propagate the proper dharma, if you have the support of the dragons, then the proper dharma will prosper. Tại vì Ngài Kim Hóa Ngài nói là nếu như khi mình truyền bá hoàng dương cái đại thừa mà có được rồng ủng hộ thì cái pháp nó rất là tịnh. So he says he has 10 dragons constantly following him. Và Ngài Kim Hóa Ngài có 10 rồng đi theo Ngài. Ngài nói once he was sitting on the airplane, I don't know why he would fly, need to buy an airplane ticket, but cái Ngài mới nói có 10 rồng đi theo Ngài. Có một lần Ngài ngồi trên máy bay, tôi cũng thắc mắc của ông đâu cần mua vé máy bay làm gì nữa, thì ông cũng mua vé máy bay. He said he was looking out the window of the airplane window. He saw his dragons flying. Hey, hi Dan. Cái ông nhìn ra cái cửa sổ máy bay, ông thấy con rồng thấy bố ơi. Okay, so in fact in Utah, in that range mountains, what's the range mountain in Utah? Huh? What? Yeah, the Andes maybe, Rockies, whatever. Rockies, right? Something like that. Cái dãy núi đó có. In the Rockies, there is a very ferocious dragon. In the Rockies? Yeah, there's one dragon that's ferocious, Dragon King ferocious. Viên Hoa nói là bên phía Utah, cái núi đó có một con rồng nhiều lắm. Ông nói, nó mà ủng hộ mình là mình trước. Thần thông đã lắm. He has tremendous spiritual powers. He come and support and protect you. It's nothing you can't do. Four kinds, 4 loại rồng. Yeah. Rồng thứ nhất là để giữ thiên cung, the guard heavenly palace.
Okay. Thứ nhì, they make rain. Loại thứ nhì là mưa. Loại thứ ba là sống như trong nước, sống trong biển. The third kind lives in the oceans, particularly. They have dragon palaces in oceans. Didn't know that, huh? Didn't know that, huh? Did you? Isn't that fascinating? That's where dragon palaces are. It's not where Aquaman is. It's where the dragon kings are. There's no Aquaman. It's actually the dragon kings that manifest as the Aquaman. Tôi đùa họ, tôi nói là ở dưới biển là mấy rồng, mấy vua rồng sống đó, không có phải Aquaman đâu. Vua gì Aquaman, tiếng Việt là gì? What's Vietnamese for Aquaman? Bên tụi Mỹ nó có gọi là Aquaman, nó gọi là anh hùng Aquaman, là sống trong nước, trong biển. Tôi nói ông không có đâu, thiệt ra ông đó thiệt ra là vua rồng đó. See? And the fourth one is guard the wheel, turning king's blessings, treasure store, the treasure trove. Là họ cái loại thứ tư, họ giữ những cái kho vàng, kho tàng của mấy chuyện lương vương. Mấy chuyện lương vương giàu lắm, họ giàu dễ sợ, giàu nhất thế gian này, nên họ cần người giữ. You see? Because these wheel turning kings are the wealthiest people on earth. Bill Gates or Warren Buffett is nothing compared to what these guys are in terms of wealth. Okay? Ông Warren Buffett như ông Bill Gates là cái của cải họ không bằng gốc của cái ông chuyện Luân Thánh Vương. They're infinitely small compared to the wealth of the wheel turning kings. And that because this guy is so wealthy, he needs guards, people to protect his treasure. Ông giàu quá, anh phải cần người giữ của ông, right? Four kinds. There you go. Four kinds of dragons. First one, thiên cung, heavenly palace. Why do you think they have it? They are actually propping them up so that they don't fall. See that? That's part of your blessings. A heavenly blessing is that you live out there in the clouds, and you have heaven. You have dragons who actually are propping you up. Just like in our world we have what? Atlas. Giống như thế gian mình đó. Bên cái nơi trời họ có cái phước, cái báu họ có những cái thiên cung họ bay trên không trung, thì có những con rồng nó đỡ, nó cõng cái đó lên. Giống như thế gian mình có cái ông thần và ông Atlas, right? In our we have Atlas to support our globe, right? Same kind of concept. Where do you think that God they stole the idea from? Vì nghĩ là họ biết cái ý, họ cắt cái ý đó từ đâu? Mình Phật giáo đại thừa mình biết đâu đó. See, that's where the Greeks stole it from. Mahayana. That's my version of the Greek classics. See? So now you know. A few weeks ago we explained about why these palaces are floating in the air. They float. They stay afloat because of these dragons are propping them up. It's their blessings. Think about it. If you are a bad guy, you go near this heavenly palace, you see you have got a glimpse of a dragon, would you dare come any nearer? You don't need ADT for it. All those surveillance companies. Tôi nghĩ coi, nếu mà có được cái phước mà sống trong cái thiên cung, trên không khí đó, mình những người mà có mình muốn tới ăn cắp đó, người ta đi tới đó, mới trộm nhìn thấy rồng cái là hú vía chạy, đâu dám tới gần, đâu cần phải thuê mấy cái hãng để mà tới căn nhà mình đâu. You see that? That's their blessing. Right here we have to pay ADT or the surveillance companies $200 a month.
to look after your house and your precious furniture and jewelry. Như đây là mình phải trả mấy cái hãng ADT nó tới nó canh chừng mình để quay canh chừng nhà, canh chừng của cải của mình. Cool. Blessings. Phước báo sướng vậy đó. Wouldn't it be great? Be like that, And last week, thấy sướng hay sao? Mình cái phước mình nó giàu đủ như vậy luôn. Last week, I tempted a new person about the super lotto. Think about it. Think how small. See, now you see this is a bigger picture. You can look at super lotto. Well. Hả? Một khi mình biết cái cảnh giới mà cái phước báo như vậy thì nhìn cái trúng số độc đắc nó nhầm gì đâu, đúng không? Nhưng mà tham nữa. You smile, winning a super lotto is not going to get you a dragon to guard your wealth, right? Not enough yet. Trúng số độc đắc làm sao mà đủ tiền để mà thuê rồng tới nó canh của cho mình. Yes, question. Forgot already. No. You're getting as bad as I am. Yes. Do they come to you or you can invite them in? I mean, how do you get a dragon to come to your house? What? In your house? No, Or the heavenly palaces? There's a difference. Are you talking you as a goddess up there, or as a goddess down here? What's happening is goddess down here. Let's start at home first. See, I can be tactful too. I can kiss up to people too. Don't think that. Nó hỏi, yes. Nó hỏi là làm sao mà mời rồng tới nhà mình. Tôi hỏi nhà mình nhà ai? Nhà của trời, của bà thánh, bà trời ở trên trời, bà nữ trời ở trên trời, hoặc là bà nữ trời dưới đất. Yes. They choose you, you don't choose them. Is that what it is? I mean, for the dragons to be protective of you. Is that how it's done? Would you like to know? Yes. Yes. Không biết hả? Depends. Like a lawyer would say. Những người mấy người luật sư người nói tùy hoàn cảnh. For example, there's some dragons, because you cultivate certain types of dharmas, they will come and protect you automatically. Okay? Dạng ví dụ, nếu mình tu những cái loại pháp đại thừa mình tu đó, okay? Thì tự động con rồng nó có phát nguyện tới nó phò về, nó phò trợ. They have to do the thing. They come on their own volition because they made prior vows. They said, I got so much out of this dharma here that in the future, those who bring forth the mind to practice this dharma here, I will come and protect them. Tại vì những người rồng có một loại rồng họ tu pháp hay quá, họ thấy thích quá, họ thấy sự thành công lớn lao quá, thấy họ nói trong tương lai có người nào mà phát tâm tu cái pháp này á, tôi sẽ tới đó yểm trợ cho người ta. So they come there and protect you anyway. You don't have to do anything. Okay? On the other hand, you can be as rich as Bill Gates. Ngược lại, mình có thể có tiền như ông Bill Gates. Because right now he's number one, right? According to Forbes. Tại bây giờ theo cái người ta nói ông Bill Gates là giàu nhất. He doesn't have enough money to invite a dragon to come to his house. Ông không đủ tiền để mà thuê con rồng tới căn nhà. That's the kind of blessings we're talking about. Okay? Does it answer your question? So that means you don't really have access to them, right? Unless you are a sage or some sort. Yeah, unless you have conditions. They come for depending on the condition. Rồng tới mình là tại tùy cái duyên khác nhau. Could be from cultivation, be from because they were sent there. Let's say, see, every night
tại tùy cái duyên mỗi người. Mỗi tối tôi về tôi quỳ xuống tôi nói Hòa thượng Tiến Hóa ơi, ngài có 10 cũng rồi, cho con đi mà. So what I do is at night, since I know that Master Shema has 10 dragons, every night I pray to him and say, Master, give me one, hoping he send me one. Now not me. If I have one, You have one. if I have one, then I don't have to cultivate anymore. I said, hey dragon, who? Tại một khi mình có rồng tới nó hầu hạ mình rồi, mình đâu cần tu gì nữa. Nó hey rồng, ta đói rồi. Cao lương mỹ vị có ngay lập tức. For everyone, the best food in the world, as you wish. Thần thông dễ sợ luôn. That's how powerful dragons are. Huh? Cool, huh? You wouldn't take advantage of him that way. Why not? No, you wouldn't. Well, how do you know when you have a dragon, it's your... Wait until you have one, and then you see how you react. That's what I say. Okay, I have more than 10. not the statues. I want a real one. Okay? Sitting there, I want one. They're See, covered. it's just like, it is so, right, it is so fascinating. You know, now we talk about it as if, dragons, as if monies, as if food, as if all these nice things. They are words. Wait until you have one at your service. See if you change your mind or not. Never mind about Super Lotto, Jimmy. Small thinker. Okay? We're going for the big ones. Right there? I changed my mind. I want dragon now, not super dog. Not even dragon. Don't That's know. smart thinking, Jimmy. And it gets better. You ain't seen nothing yet. See, you have one at your service. Just think about it. This is what happens. Khi mà có con rồng tới mình rồi, you know what happens? Number two. You can make it rain at will. Yes, sir. Think about it. No mưa. Because our rainfalls is created by dragons. Rồng nó phun nước ra nó mưa. You see? Thomas says, wait a minute. According to scientists, condensation and so on and so on. That's only what you can see. What you can't see is what happening behind the scene. Mấy ông cái tưởng là mấy ông khoa học gia nói là mưa nước bốc lên xong nó động lại nó rớt xuống. Cái đó sau cái sân khấu đó. What happened with a bunch of dragons dancing and they say, oh, phew! And they got excited and they squirt water like heck. And that's how we got rain. See? Now Thomas knows. I'm investing in Dragons Incorporated. No more rain-making this thing here. That's like dragons. Isn't that fascinating? That's behind the scenes. In the arid areas, it's because dragons decided to punish the people in the area so they don't make rain. Okay? So they invite monks over there, and the monk recites sutra, this particular sutra where to make rain. Actually, it's commanding the dragons to pour rain. And it rains. So change your mind about monks, eh? Could be real sexy. Well, Master, what about when we came back from San Jose last year? The one night that was so bad, there was how many accidents on the side of the road? Yeah. I mean, it wasn't like one or two, it was about 4 or 5 there. Yeah. We were All in one protected area. all the way. Yeah. And they were all down the highway, all the dragons. Yeah. So In the trees. So what happened is, think about it.
thành ra như bên tàu tôi đi rồi đó có học cái pháp có cái kinh tụng cái kinh này là làm mưa, tức là vậy cái vùng mà bị khô cằn đó là tại vì không có nước, là tại vì rồng nó phạt những người đang sống đó. Okay, the evil, the unknowing retribution, the arid areas. It doesn't rain because they undergo the retribution of prior karmas. Now they have no water. Okay, thành những cái vùng khô cằn như vậy thì tụng cái kinh này là rồng mưa. This particular sutra commands travelers to make rain. Would you like to know what it is? Yeah. I forgot the name. You're so bad. So they could make too much rain and create disasters, Absolutely. flood and stuff. Yeah, they can overdo it. So As a punishment, or sometimes they fall asleep. That's a joke. Anything you say, Master, you will. The way you're going about it. And they'll take it well. So think about the potential application. Cứ nghĩ những cách mình lợi dụng được. Nếu mà có con rồng nó làm mưa cho mình, quý vị tưởng tượng coi. You go to the farmers and make a deal with them. All over the world. Mình tới những cái người mà nông gia, mình ký contract, ký hiệp ước, nói là một năm mưa bao nhiêu lần đó, hả? Mưa bao lâu đó? Think about it. See how much money, how wealthy you're gonna be. See Jimmy? See, big thinker. Why do you think that? So khi mình tới đó mình ký hiệp ước, mình nói là một năm mưa bao nhiêu lần, nó mưa bao lâu nữa. Giàu thế mà không làm nữa. Think about it. Think about the potential application, the kind of money we'll be making. We incorporate. Okay? Yes. I thought that just knowing the mantra is not enough to order the dragons. I thought you need. I tried, dear. I tried to make. They wouldn't listen to me. And merit in order to make them obey your orders. Yeah, they wouldn't listen. Just like những bạn nói, that's a good question. Bạn nói chàng có những thần chú tụng cái là sai khiến rồng. Tôi nói mà tôi tụng có vài thần chú tôi tụng hoàng rồng nó nghe lời tôi. Give you the analogy. Okay, the analogy is like Japanese. Jimmy has how old is your son now, Joseph? 2. Chẳng như just like you teach Joseph to say that, hey, I know Obama. Obama is my buddy. You better give me candies. You know, better give me candies, otherwise Obama is gonna give you a hard time. You're gonna hear from Obama. Giống như cái cặp vợ chồng có người con 2 tuổi, dạy ta nói như là nhắc lại là tôi biết tổng thống Obama phải cho tôi kẹo ăn ngay bây giờ không thôi là ông Obama sẽ làm khó gì quý vị. Would you believe that kid? Would you? Would you believe Joseph? Ai tin không? Ai cho kẹo nữa không? Would you give him candies? Of course not, right? He's only a kid. Con nít mà sao tin nó được? On the other hand, if you ask Mel, ngược lại như hỏi cái ông già ngồi xuống đó, Mel says, I know President Obama, he's my buddy. You better listen to me, otherwise you're gonna hear from him. You're gonna lose your job tomorrow. You better listen, right? Because Mel is powerful. That's the analogy. Okay? Just because you know the name of the mantra doesn't mean it's going to work. Ví dụ như nói tiếng đùa đó, tại vì mặc dù nhiều biết cái thần chú nữa, nhưng mà chưa chắc cái thần chú đó là hiệu nghiệm. Nít mà nói thần chú ai như nghe, cái gì lớn tu đàng hoàng nói rộng nghe. Rộng, you think you can arbitrarily command dragons just like that? They're more powerful than you.
Right? Đâu phải đọc từng chú nào tự nhiên rồng nghe lời đâu. Phải có cách đọc, phải có cái sức đọc nghe lời. Right? That's the point. That's the got that? Okay. So far we talked about dragon, palaces up there, guarding the palace, and then making rain. Okay, lots of money here, lots of money potential. And then we're talking about earth dragons. Okay, they live in water bodies. Okay, they are extremely wealthy. They have so much treasure down there. Okay. Mấy cái cung long cung giàu dễ sợ. All the wealth, so much wealth down there. Go there and bring back some, and you'll be the richest man on earth, the richest woman on earth. Giàu quý đồ, mình xuống đó mình hốt một bạc, mình nắm đem về, mình giàu nhất thế gian rồi. That's that precious. That's how invaluable the treasure is. That's how rich they are. Okay? That's why they have to be down there. We can't access it. Otherwise, you have beggars, you have lawyers, bây giờ phải sống trong cung sâu thì sâu, cái biển sâu để không ai tới được. Mấy người ăn mày tới đó không được, mấy luật sư tới đó kỳ kèo năn nỉ họ không được. See that? Any lawyer here today? Okay. No knocking of lawyers. Okay. And fourth one, God will turn into His blessing treasure. Yes. If they're that rich and they've got that much, why are they hanging on to that little pearl? Because it's the seed of all the powers. Oh, so that's worth more than Remember when we went to that rich guy, huh? Remember, Shorty? That he has a dragon that in that censer. Remember that beautiful ancient censer? It cost at least $1,000 market price. At least $1,000. That one. I was hoping you'd give it to me that day. See, I'm expensive. I have a very expensive taste. I recognize value immediately. At least $1,000, more like $2,000 market price. So he was going like this. As soon as I was smiling, he said, "Don't ask me to give it to you." Why would I want it? Would I dare leave it here? You think? Huh? I have to hire a security company to look after it. Anyway, so what was the question again? The pearl. The pearl. Hỏi là tại sao con rồng mà nó giàu như vậy, nó có những cái của vô giá, tại sao họ vẫn mê cái hòn ngọc như ý của nó vậy? Tại cái hòn ngọc của ý, cái hòn ngọc như ý của con rồng là cái hòn ngọc mà nó chứa đựng tất cả những cái thần thông của con rồng. This is where all his spiritual powers are. Without it, he has none. So he practices and perfects that dharma, and everything is stored in that pearl. He keeps on perfecting it every day. Mỗi ngày nó luyện con, nó luyện bất cứ những cái thần thông, những cái võ nó vào cái ngọc như ý đó, thành nó quý hơn sanh mạng. Con rồng như vậy. Tôi đi tới con rồng dám đụng tới cái điềm ngọc như ý nó không dùng, nó giết người lên. Go near it, you get shot or laser or zapped. Okay, that's why. In fact, yes. Do the dragons fight over the pearl? No, each one has their own. So if one is bigger than the other one, can they fight for the bigger one? They can't see it because it's only theirs. It's like their essence. It's right there. So they guard it like that. All their life work is right here, in that. You see, it's their attachment. You see, now I'm knocking dragons. Okay. Giờ tôi chọc quê luôn rồi. Tại nó còn chấp trước vào cái viên ngọc, nó tụ hết tất cả những cái vỏ, những
thần công luyện nó vào viên ngọc. See, nó bị chấp trước cái đó, nó mới kẹt. See, that's when he stuck. Yes. Do dragons die? Absolutely. What happens if they're perfect? That's a different day, because today we don't have enough time to go into that. We go into that. Don't worry, dear. The dragons, there's so many stories. Today we talk about the kinds of dragons that give you a glimpse to that, so that you see blessings and wealth out there, because we're talking about gods here. You see? Remember, we simply are talking about. See, I got Jimmy down with his pants down again today, because I got him to be interested in dragons. Wait until you hear about gods. See, you should have thought about it. See, dragons are servants of gods. It's much better to be, much cooler to be a god. Wait, hang on. We get there. Tôi chọc nó là tại vì cái ông cầu này, tôi nói là ông tuần trước là chọc ông là trúng số độc đắc, ông thích rồi. Bây giờ chọc ông là vua rồng, ông là bị ông đòi rồng, tôi nói không, đừng có đòi rồng. Đòi làm tiên, làm trời ấy, còn sướng hơn này. Anh rồng tới nó phục vụ cho mình. See that? So wait, we're getting there. Okay? Question? Yes. Quick question. What is the wheel turning king? Okay. Who are they? The wheel turning king is Trụng Luân Thánh Vương. Is supposedly he is the four kinds, the different kinds of wheel turning kings, but basically it's the richest man on earth. It's the one with most blessings. We go into that later on in the lecture, where we explain more about these guys. Okay, they're the richest, the wealthiest. They are like even beyond emperors. Okay, they are the wealthiest, and they are the most respected being in our realm. Okay. So, for example, it's a good question, because for example, Shakyamuni Buddha, if he did not choose to cultivate and become a Buddha, he would have then become a wheel-turning king. That's how wealthy he is. That's how blessed he is. Chẳng như ngài Thích Ca Mâu Ni, nếu mà ngài không xuất gia mà tu thì ngài đã thành Trịnh Thánh Vương rồi. Okay, so the most powerful man, the richest man on earth is this guy, and he has something kind of cool. I don't want you to get excited. Control yourself now, okay? Tại ông đang giàu đến độ như vậy. He has something cool. I can give you a glimpse of his wealth. He has something called a jade woman. Okay? Ông này cũng có một cái bảo. He has seven jewels. Ông có bảy cái loại báu khác nhau. Một cái loại báu ông là những người ngọc nữ. Okay? She is so exquisite, so beautiful, and the emperor here has so many wives already. Being the richest man on earth, he can have as many wives as you want. You're talking maybe not one harem, maybe 1,000 harems. Okay. Tới cái ông này giàu đến độ là ông có biết bao nhiêu vợ cũng được hết. Nhưng điều it's still not enough. He has something called a jewel called the jade woman. Ông có một cái bảo, cái quý báu này là cái gọi là người ngọc nữ. And her only purpose is to satisfy his sexual desire. Is he of a human species? Control yourself. It's all right. Wait. Let me translate. Be afraid. It's okay for her because she's green. Cái người Tiểu Luân Thánh Vương này, cái giàu đến độ ông có biết bao nhiêu vợ được như vậy. Thấy ai, ông thích ai thì ông cưới được như vậy. Vì ông là Thánh Vương, ông là nhất mình, ông muốn gì được đấy không? Mà ông chưa đủ, ông còn có một cái bảo vật gọi là ngọc nữ nữa.
người ngọc nữ chỉ thỏa mãn những cái tình dục của mình thôi. Dễ sợ, sướng dễ sợ. Think about it. It's the best you can ever have of existence on this earth is this kind of lifestyle. That's the whole point. Okay? Bởi vì cái phước cái giàu sướng đến độ là những cái gì mà sướng nhất, những cái thú mà quý nhất mà hay nhất đó, ông này ông hưởng được hết. Okay? That's the whole point. Ông này hưởng thôi, không ai được hưởng hết. Got that? Only he has access, he can enjoy this kind of blessing, no one else. That's the jade woman. Got that? The wives are to make babies and have offspring and so on, but the jade woman is the one who satisfies him. That's his kind of blessing. Thomas says, oh, cool. That's what you shoot for if you want to be numero uno on this earth. Okay? That's the standard. That's the gold standard. Bởi vậy, nếu mình muốn là để nhất nhân trong thế gian này là muốn làm chuyện nuôi thánh được. That's the standard. That's the only standard, gold standard in our world. Okay, question. I mean, this wheel-turning king, is it of the human species? Yeah, I mean, it's a man. Human being or It's a man. He's a man. I go to later. Yeah, you know. Sometimes I hope. So he is on Earth, living somewhere. Yeah, he's a person. Maybe anonymously. No, this you know. Yeah, not right now. Right now, there's none. He's a dragon king. No, it's different. It's not Dragon King. It's Well, not it says that. dragon king, the dragon's up there. So how many of his dragons have to guard her? Huh? The beautiful. You see, good question. See, Yeah. None, because Better he's go the ahead. only one that has to see her. I'm so happy to be honest because I know these guys want to ask so much. They're all. I want to know, but they don't dare ask. Thì mấy quý vị, tôi biết mấy bác muốn hỏi cái hỏi bà muốn hỏi là ai giữ cái bà ngọc nữ này, đúng không? The dragon king guards this guy. Right? Who guards the dragon? Who guards the jade woman? That's the best woman on earth. You bet. In bed. I mean, can I talk like that? Yes, I can. I don't think they need to be guarded. Because you have to have the blessings to see her. If you don't have the blessings, that's the gate to the door. If you don't have it, you can't do it. Would you guys like to know? Randy just told me. No, you don't want to know. I'm not going to talk about it because they don't need to Well, know. let them go and tell We me. don't need to know. Why don't we? That's how I want to know all about conditioned doctors. We want to know the unconditioned. Let them do for me. Honey, We want to go on, you know? honey, We want the honey. advanced stuff. Okay, Honey, you're- I believe these jade women are not lesbians. Okay. Well, that's not even. No, the idea is how far will the king go to protect his, these dragons are there. It's called jewel. That's why it's called jewel. See, the key word is jewel. Hỏi là bạn hỏi, that's very good. I mean, you are evil. cái bà tâm này ác lắm. Bà hỏi là nếu như người chuyện luôn thánh vương ta có người ngọc nữ như vậy, là ông tìm cách ông hết sức bảo vệ cái người này nhé, right? It's a jewel. The beauty of this jade woman, in case you guys want to know, okay, is that she is a jewel. She only appears when the guy is horny. Is it okay to talk like that? That's why it's a conditioned dharma. You don't have the condition, you cannot And experience. as soon as he's done, she goes back to the jewel, like the genie in the bottle. That's her only purpose. That's her only purpose. Is to satisfy him. Her only purpose is to satisfy him.
his desires. He's that wealthy. Only a man He's would that do blessed. But he's got to protect that. He better protect it. Of course. That's what I would steal. I wouldn't care about the other 6 jewels. I would steal that one first. I agree with you. Yeah. We go into business, we incorporate, you 50, me 50. Tôi có nói đùa bà, tôi nói là nếu như mà tôi như bà, tôi đồng ý bà, mình lập cái tổ hợp, mình đi ăn cắp cái người ngọc nữ này. 6 cái bảo bối thì mình làm ơn mình tàn ăn cắp. Worth far more than the other, right? Absolutely. Yeah. Big thinker. See, Jimmy? See, you hang with me for a little longer, you become just as evil as he is. I'm just telling Rennie that you're tricking us. We said that if you're so good, then why did you shave your head and become celibate? I know. That's the only way I found out about Jake. So we are cultivating him and trying to take down the desire for us to get. But this guy is not. That's the whole point. It's not for everyone. Just think about it. If you have it, you will enjoy it. But that's a good point. But your question is getting harder and harder. I was telling my colleague, I said, it takes me so much longer to prepare for my lectures now. tôi than mấy người đồng nghiệp nói sao dạo này sao mà tôi phải cần tốn nhiều thời giờ để soạn bài giảng pháp. Because this kind of question, this kind of objections. How on earth can anyone in a sane mind would shave the head? Right? That's right. That goes back to stupidity becoming wisdom. Tại vì sao mà tin được là nếu tôi biết những cái chuyện mình chịu lương tháng mưa với ngọc nữ mà sao đâu đi tu làm gì? Cái ông kia nói là tại vì Huệ với ngu nó đổi qua đổi lại đó. And I don't know which one he just called. But I'm not there. It turns out that's a very, very good point. A very, very good point. It turns out it's from your prior vows. It's your prior vows. Cái là tại cái nguyện, cái bổn nguyện trước kiếp này. Mình nói kiếp này, kiếp sau mình muốn thành chuyển luân tháng dương. Because in a prior life, you said, I want to become that wheel-turning king. You want to become a wheel-turning king. You made that vow. Just a prior life, I made a vow I would renounce all these jade women to become a monk. Now I regret. Now I read about it. I said, maybe not. Tôi nói bởi trước chắc tôi cũng có làm nguyện, làm cái nguyện là đi tu nên là bây giờ mình biết về cái chuyện như Thánh Vương với Ngọc Nữ chắc mình đổi ý cũng chưa trễ đâu. Okay? Question. Isn't it fascinating? The cosmos, see what is precious to different types of people? It's fascinating, huh? What's the purpose of wheel-turning king on Earth? I mean, what does he do? What does he bring to the human race as a wheel-turning king? He teaches. Teaches what? I mean, how to be about goodness. He teaches because see, so he's the wealthiest person, so that if you follow him, you can also become a wheel-turning king in the future. That's his dharma. See, all these questions are so hard. I don't know if I didn't prepare for years, I wouldn't be able to answer that kind of question. Think about it. You ask a question. How can people answer that kind of question? Your questions are so innocent, and yet they're so hard to answer. That's how dangerous you guys are.
You see the kind of question they have? See, họ hỏi gì chứ cái nhiệm vụ ông Triệu Lương Thánh Vương đó, chúng nó những cái ông Triệu Lương Thánh Vương nhiệm vụ ông là ông dạy cái loài người, dạy gì? Dạy cái pháp, cái thiền pháp. Tại vì theo ông này, theo tu pháp ông này, mình ngày trong tương lai mình cũng là trở thành Triệu Lương Thánh Vương. He teaches by example. See that? See, you see me, you see how happy I am. See, I'm always a smile on my face. Okay, you can be like that too. We're smiling right now. I was just going to ask, how do you recognize him? Easiest. The biggest smiles on earth. Okay? Questions? God, I'm hoping that you more. I'm gonna petition the DIBA and going to Shanghai for more fire support because it's getting harder and harder to answer questions. I don't think so. I think Okay? Any other questions? Just dragons and you push it back to my corner. Yes. I'm just wondering where this is coming from. What kind of texts? This is from our Tripitaka. It's all documented. In Tripitaka? Yes. In Chinese and Sanskrit. English, they're going through translation right now, but the English translation is not that accurate right now. Because it's done by people who don't understand about these things. Therefore, the vocabulary is not there, and see, Mahayana Tripitaka is interconnected. We teach you one principle after another because they're all interconnected. They weave. It's interwoven. It's a beautiful fabric, beautiful puzzle. Okay, and we try to put it together for you bit by bit. They're all interconnected. Therefore, you need to have a lot of wisdom before you can really be able to describe it in its entirety. Does it make sense? That's why the translation will always fall short unless you have the wisdom. Tôi nói nó là cái đại thừa nó hay lắm, tại vì mình học từng bước từ giống như cái mô tả từ nó liên hệ với nhau rất chặt chẽ. Thành ra khi mà những người thông dịch đó, người ta không có trí huệ, người ta không thấy được, ta dịch không được mà ta không hiểu được cái sự liên hệ. Therefore, because they fail to understand the interconnection, the translation is not that accurate. Okay? That's why I look down. I kind of I knock on the English text for that reason, or the Vietnamese text for that reason. Và tôi cũng coi thường mấy cái văn kinh văn Việt Nam mình dịch cũng rất nhiều như vậy. I give you an example. In this particular sutra here, I noticed that the Vietnamese translation is not that good, but I don't have time to translate it. So all I can do is change bits here and there when I remember. Because they don't understand why. See, in Mahayana, every single word is set for a purpose. Thomas. In the Tripitaka, that thick of a volume, okay, is about 11 times. It takes you to read from beginning to end. Okay, in Chinese Tripitaka, it's going to take you 3 years. Beginning to end, 3 years. Every day. Okay. In that, I forgot what I wanted to say. Okay, it'll come back. If I remember, I will tell you. So the text is really beautiful. It is
it is available. But if you really want to seriously investigate it, you have to learn Chinese. You have to do Chan, and then you have to learn Chinese. Then it is fascinating. It is so beautiful, the text. Yeah. Do people ever evolve into dragons, and dragons ever evolve back to people? Sure. It's just living beings. Yeah. They change. Dragons used to be monks. Oh, really? They used to be cultivators. Có một số lớn là rồng là từ kiếp trước là thầy tu, người tu hành. That's where the spiritual powers come from. Những cái rồng nó có những thần thông rồng là tại vì kiếp trước là tu đại thừa dữ lắm, tu giỏi lắm. They used to be really excellent, excel at cultivation. So when they change, they reincarnate in the wheel, they change body, and they carry all those spiritual powers with them. And that's how they can accomplish all these powers very easily. See, cultivation, you don't ever lose it. Bởi vì họ tu rút ráo, rất là sốt sắng. Thành ra họ có thần thông nhiều. Khi mà đổi cái xác đó, họ có đem cái thần thông qua cái xác khác rồi. Cái tu là không có gì mất hết. Cái tu hành đó, những cái gì quý vị đạt được đều có, mà không bao giờ mất.